ngồi cửa. Hỏi ông này nè. Cái con quá đó chị. Cái nhà gỗ là tụt bên sau rồi. Cái nhà cái đào đây là cái chuối này. Khởi chỗ nào ấy nhở? Đây này, cái chuối này này. Qua nữa. Tay trái. Đấy, bảo chỗ sửa xe đạp Kim Thơm đây. Đây là Kim Thơm. Tin. Đây là Kim Thơm rồi. Bảo cho sửa chuyên Kim Thơm đây. Cái Kim Thơm đây nhà gì đây? Cái này. Ý có anh Thành của nhà Kim Kim đây. Đây nhà bà kia. Bây giờ là còn gì còn kia nhà gì Khởi kia. Lâu này nó tròn rồi. Xuống. Kim xây bên này. Anh này túi quá. Của cháu hả? Ở nhà cậu Kim ấy rồi. Ông kia nhà cái đứa. Chỗ ăn cũng được vuông. Sửa xe đạp Kim Thơm đấy. Nhà xây mới to đùng cứ cái. Không biết để cái hay. Xuống đi để có số không? Cháu chủ đá. Để sắp nhân thương. Đây được. Đây nhá. Đây vào trong đường.